Di động bây giờ chào tất cả em nhé. Tiếp tục hôm nay nhận được ít đơn hàng nha, anh em cùng bao hộp kiểm tra với mình nhé anh em nhé. Mình sẽ bóc từng một cho anh em xem nhé, xem nhận được máy gì là chính nhá. Xem có căn nào xử lý nhanh không nhá. Đây là đơn hàng của bạn Đặng Văn Huy gửi cho mình từ Hà Giang nhé. Ok anh em nhé, gửi qua GT và T nhé. Rồi mình sẽ bóc đây nha. Ruột tay nhanh nha. Máy bị chết nguồn, màn hình tháo thấy bung khung, không để tên tuổi gì cả. Ok nha, chiếc iMac đã tháo sẵn rồi nha. Rồi tình trạng là có bung màn hình nhá, màn hình có hở nhá, không gioăng nhá anh em nhé, bập bênh này, bập bênh này, đấy, thấy không? Ốc không có nha, mình sẽ mở ra xem tình trạng như nào nhá. Máy bị chết nguồn, màn hình thấy bung bung, đấy, bung sẵn rồi nha, cái nhẹ ra luôn nhá, ốc không có nhá. Rồi màn sắp rời luôn, màn thì màn lô nhá, đấy, anh em nhìn keo này, cắt này, đấy. Màn Ajinomoto thôi nha anh em nhé. Bên trong trồng hoàn toàn lắm, các pin là bung sẵn này. Kẹp thử nhẹ lại xem vào thế nào nhá. Này, chỉ để mỗi thông tin này mình có rượu sửa rồi nhá, xem cả nào xử lý được không nhá. Nhìn này, anh em nhìn đồng hồ dòng, bấm nhích một phát này, mình kích một cái nó chỉ nhích một phát thôi nha. Bấm phát nào, kích nhích phát đấy này, có thấy nhích chưa? Đấy, bấm một cái nó nhích lên 0.3 về này, phát nào kích vào đấy nha, im không kích nha. Đấy, cái này thông thường đang chạm một cái áp đằng sau sinh nguồn thông thường. Lát mình sẽ kiểm tra anh em nhé. Rồi tạm mười mấy em sang bên này nhá. Rồi mình tạm gác sang bên, lát mình sẽ kiểm tra xử lý cây này em được không. Tiếp theo là một đơn hàng rất nhẹ của bạn Nguyễn Văn gì đó, nhẹ tèo luôn anh em ạ, nhẹ lắm, lắc lắc vẫn chưa có lõi. Một cái main thôi, kẹp vào cái màn chết để gửi. Main đóng wifi, wifi đục ra rồi, không rõ tình trạng, không rõ tên, mình sẽ gác sang một bên rồi mình sẽ kiểm tra sau. Không rõ tình trạng sẽ là bên chiếc wifi gì đó hay cong, để đục ra rồi nhưng chưa đóng vào được, một là có thể chưa ăn lốc hay là gì đó. Ok, tạm gác sang một bên. Tiếp theo mình bóc đơn hàng của bạn Phạm Thuấn gửi cho mình từ Thái Bình trên này Thái Bình nhé. Ok nha, đây là khai giá đầy đủ nha, nguyên hộp nha, nguyên niêm bước đầu nha, khai giá thì hơi tốn kém một chút nhé. Rồi mình sẽ bóc ra kiểm tra. Nhưng kiểm tra giúp em hai cây máy, tình trạng 7 Plus thay audio về dùng 2 ngày sập nguồn không lên, 8P sạc qua đêm không lên nguồn, thợ đã kiểm tra chưa sửa chữa gì ạ. Ok, audio với cả với nguồn audio mà sập không lên này. Tám Plus này không lên nguồn này, cả một cái sạc vào, có ăn dòng sạc thấp, dòng sạc như này máy chữ nguồn dị lắm nhá, dòng sạc ăn ở mức treo 0.4 chứ không dày. Ok, cây này chết dòng dị bất thường nha, không đơn giản đâu nha. 7 Plus cảm không có quại gì, không có dòng sạc, chết bệnh hơi bất thường, kiểm tra rồi nhưng chưa sửa. Trước mình sẽ kiểm tra. Ok, tiếp theo mình cứ bóc đã, bóc đơn hàng của bạn Chính Bùi gửi cho từ Cao Phong nhé, gửi mình từ Cao Phong Hòa Bình nhé. F7 chuyển qua nhanh không cho vàng, F7 thì chắc là lỗi rồi, lỗi gì đó. Ok, Oppo F7. Oppo F7 máy tình trạng không thấy lên gì cả, con này bảo vẫn còn nguồn nhưng mà mất hiển thị thì phải. Cái này thì phải thử xem màn hỏng hay là bên hỏng nhé. Hiện tại mình cắm sạc thì có dây dòng sạc, có ăn nhưng mà nhìn thì không thấy gì cả, có dùng một cái nhưng không thấy lên hình, không thấy hình gì bên dưới luôn, hiện tại mình chưa nhìn thấy, chỉ thấy rung thôi, không thấy lên nguồn đâu. Ok, mấy cây này thì mình xử lý sau đi, vì nhiều cây là chết ổ cứng luôn đấy.
Ok, mình sẽ đơn hàng nguyên tính niêm thì theo địa chỉ nhá, của bạn nào đây, của bạn Lê Duy Luân nhá, gửi cho mình từ Quảng Nam nhá, bóc túi ra nha. Ok nha, độ 12 Pro Max à, đây là con gì độ đây, khá đẹp nhé, máy không cho tình trạng hiện tại không thấy lên gì, rồi không ghi cho mình cái thông tin, nên lần sau nên ghi cho mình cái thông tin nhé, có gì mình liên lạc nhé, chứ ghi mỗi như này mình chẳng thể nào liên lạc được nhé. Cái này sạc sẽ ăn dòng 0.6 nhá, khá đẹp, thấy đẹp mình sẽ xử lý cho em xem trước. Cái này là Xmax độ, Xmax dòng 11 chỉ là Xmax độ thì đúng hơn, cảm nhận thấy dòng Xmax đúng Xmax độ anh em nha, màn OLED gới thôi nhá. Rồi mình tháo ra xem nào. Này trông như có dễ sử dụng anh em nhé, nhìn thấy như có vẻ ồ đã đóng rồi sao, thấy lồng liếc nó hơi xấu. Ok nghe, ổ cứng thấy đóng rồi, có dấu hiệu xem nào, bé tụ quanh ổ rồi này, chưa đóng, ổ cứng vẫn zin, chưa đóng. Rồi mình sẽ kẹp nguồn thử xem nó làm sao đã. Cái nguồn bấm nhích lên rất thấp, dòng rất dị nhá, nghe dòng kẹp nguồn này ảo cực kỳ luôn, dòng toàn dòng khó chơi thôi. Nó lúc nhích lên tí xíu này, lại dòng rất giống dòng debut nhá, mà tự kích kiểu gì ấy nhá. Rồi mình cắm thử máy tính xem nào, không chống làm máy debut hay là dòng gì. Dòng debut thật anh em ạ, không lý dòng debut luôn nha. Dòng debut anh em chạy thử phần mềm xem nó báo lỗi gì nhá, rồi tính tiếp nhá. Con này chân pin rất lỏng nhá, và máy này sửa nhiều rồi không được trả về, có lẽ phải tạo gác sang một bên những cây này thôi, những cái này sướng lắm. Mình tranh thủ đóng cái màn hình vào trong đi táo nhé, cái bè đi cũng khá khá tụ chờ trên đường mà cạnh ổ cứng. Mình lắp thử cái màn mà xem lên hình táo nhá anh em nhé, em thử xem lên hình táo nhá, lắp thử màn đang phải giữ tay nhá, để chân pin hay lỏng nhá. Em lên táo được không này, nó lên táo được thì tỷ lệ RAM vẫn còn sống, còn nếu không lên táo được thì anh em cần phải kiểm tra lại. Vẫn lên táo nhá, chứng tỏ đang liên quan đến đường ổ và u, nhận tín hiệu từ ổ sang u. Với táo như này thì đang nhận tín hiệu của ổ vũ đạn, CPU nhận bình thường, có đang sập luôn. Ok nha, sập rồi. Máy tính nặng bảo 4014, máy này rất khoai nhá, thông thường liên quan đến việc kết nối giữa ổ và CPU và ổ cứng, một là hở CPU, hai là đứt đường sau ổ cứng, ba là chết ổ, thì tỷ lệ trổ rất thấp nhé. Cây này thì xương rồi, tiền sử không biết thợ sức làm cái gì rồi, không biết liệu có vô tình bẻ mất cái gì ở đây không. Đây toàn tụ thôi, tụ này thì bẻ đi được nhá, khu vực này bẻ hết rồi nhá, nhưng mà bẻ đi rồi. Ok, cây này thì sẽ rất khoai, nên mình sẽ kiểm tra xử lý sau thôi. Rồi mình sẽ tạo ra cho một bên nhá, mình sẽ bóc hai cây kia xử lý được. Cây này nhìn đẹp nhưng mà không xử lý được rồi, xương rồi anh em ạ, đẹp thì đẹp nhưng xương lắm. Xử lý sau, cố gắng cứu được không thì cứu nhá. Rồi mình sẽ cầm cây 7 plus mà vào sửa audio được 2 ngày về chết này, sẽ bóc ra kiểm tra nhá. Một cây 8 plus, hai cây cùng mất nguồn xem có cứu được không. Cây sạc thì không ăn dòng tí nào, bên trong có vẻ cũng sạch sẽ, không đến nỗi, có tội bắt ốc không phải của nó thôi. Sửa audio về 3 ngày chết à, số bạn quá đen nha. Dòng tử thần nha, 0.55 nha, bấm phát lên này, bấm treo lên 0.5, đóng nguồn này, đóng vào này, bấm này, lại 0.55 này, dòng thấp nha, thường dòng khó cứu. Và đừng bảo lại nhận máy tính tiếp thì cũng xong đấy, không nhận máy tính cũng chết, mà nhận máy tính cũng chết. Nhận máy tính tiếp anh em ạ, lại trêu buồn nhá. Tại một em 7 plus lại debut nhá. Rồi để mình mở ra xem nào, xem ổ chắc làm chưa, hay làm gì đến ổ chưa, không phải chạy nữa đâu, mất thời gian nha. Nhẹ thì chỉ là chết ổ thôi, nặng là đứt từ CPU sang. Cái nẹp của bắt ngược nhé anh em này, bắt ngược này này. Đấy, thợ bắt vui tính thật, bắt nẹp ngược, nẹp cong cả thanh nẹp luôn này. Rồi ổ cứng thì mình đã làm nhiều rồi, mình cũng không quay video đâu, mình kiểm tra xem ổ zin hay không thôi. Nếu ổ không zin thì anh em đóng lại ổ, khả năng sẽ lên luôn tình trạng hở ổ cứng sau một thời gian sử dụng. Còn nếu ổ zin thì tỷ lệ chết ổ cũng khá khá.
Việc đầu tiên của lỗi này là cứ phải đóng ổ đầu tiên, đo đạc kiểm tra xem có dấu vết của việc va đập dây rớt gì không. Không thì em cứ ổ đóng trước, đóng ổ mà lỗi 9 thì hoặc 404 thì căng. Ổ 32 ghi. Thợ rất tử tế dán cả tản nhiệt, thực ra không cần đâu. Làm video cắt siêu làm gì đó kho cả lên sinh nguồn toàn mỡ trên sinh nguồn này, hay là con này tiền sữa làm sinh nguồn nhỉ? Làm sinh nguồn cũng có tình trạng về đêm u, sinh nguồn làm thì cũng không đơn giản đâu. Rồi mình thử trên kính xem nào. Thì thôi, những cây này chưa ai làm gì sinh nguồn đâu nhá, sinh nguồn chỉ dán chơi vào đây thôi nhá. Ok, cây này thì chắc sẽ phải đục ổ cứng thôi, đục ổ đóng ổ khác và chạy lại phần mềm sẽ biết thôi. Rồi mình tạm gác sang bên đi, những cái ca làm rồi các kiểu thì mình sẽ xử lý sau đi. Bắt sơ bệnh trước, mình sẽ bóc cây P này ra nha, để xem cây này cứu được luôn không. Nên đợt này có những kèo đơn giản không hay toàn kèo xương sẩu thôi. Nào, bà đang dùng chết mà trông hơi chán anh em ạ. Bên ngoài trông đẹp đẽ là thế, bên trong trông hoang tàn quá. Rồi thì mình kèm một phát nữa xem nào. Cái này bấm phát thì ăn dòng rất cao nhé, không chết ngay nhưng mà ăn dòng cực cao nhé, ăn dòng lên 0.2 nhé. Này, bấm một cái này 0.02 0.2 treo, đừng im. Những dòng như này thì anh thể kiểm tra sơ bộ bằng cảm nhiệt, dòng này chắc chắn không nhận máy tính 100%. Rồi để mình xử lý thử xem nào, xem có tìm ra nguyên nhân không nhé. Nhấc cái bên ra, dòng treo 0.2 thông thường là dòng nó đang bớt tiến độ cứng, bớt đi một cái áp này xong chập thì nó treo ở đấy. Mình có thể sử dụng cảm nhiệt để cảm nhận đường chạm khu vực nào sẽ nhanh hơn một chút. Máy này chắc chắn là có người nào đó cũng mới sửa rồi, thì bắt ốc thiếu cũng khá khá. Ok, máy 64 ghi, đồng ô đã mở ra, đồng sinh nguồn mở ra, đồng CPU mở ra, CPU đã bóc rất sâu. Mình sẽ mở nốt cái đồng này xem đã làm gì rồi hay là u đóng rồi. CPU thì trông còn zin. Nếu treo dòng 0.2 thì mình sẽ sử dụng cam nhiệt dò ra. Bây giờ là bên Qualcomm nhé, dòng dò càng cao càng dễ tìm ra nguyên nhân. Ok, bây giờ em nhìn hình cảm nhiệt nó dò ra nóng ở đâu nhé. Tôi sẽ gặp nguồn, kích nguồn xem nào. Cái dòng bắt đầu ăn này, tại nóng một điểm ở gần CPU này, một khu vực gần CPU nhé, không nóng hẳn rõ điểm nhé. Gần CPU khu vực đây mình sẽ tiến kiểm tra mặt sau nhé. Nóng một điểm cạnh siêu nguồn vào nha, phát hiện ra này, đây em ở đây. Đấy, hiện tại sẽ chập em này là một này, mình sẽ phải ngắt em một cõng này ra cạnh đi siêu nguồn nhá, mình rõ là em nào nhá. Em sẽ gọi sơ đồ để nhìn lại và đo lại cho chuẩn nhá, vì nhiều khi nhìn thấy nó chỉ sát vị trí đấy thôi. Quanh đi siêu nguồn đây có một em nó quanh khu vực này, VDV MU chẳng hạn, hay áp đâu đây này. Đấy, sẽ đo mấy đường quanh chỗ này. Tại nó chập ở lại nghi ngờ vì nó kèm với nắng cài sinh nguồn, nếu anh em muốn thì anh phải che sinh nguồn lại, mình sẽ che thử con sinh nguồn lại nhé, nhìn rõ xem nó chạm con nào nhé, hy vọng sẽ tìm ra nguyên nhân. Chạm áp này thì là áp thấp thôi, áp này nên dòng nó không cao, áp này là những áp cấp sau sinh nguồn, khi kích nguồn xong nó mới chập cơ. Đấy, anh em nhìn không, mình sẽ che sinh nguồn lại cho em nhìn phần bên cạnh nhé. Đây, anh em sẽ che sinh nguồn lại này. Đấy, cái cạnh nó nóng ra, cái con là cạnh nóng ra, thấy không? Chỉnh cam này nhìn xem vị trí là con thứ mấy nhé. Em có thể nhìn thấy sơ vị trí nó không? Mình che lại này. Đấy, góc nha, đếm khoảng còn từ 5 trên xuống. Rồi mình sẽ đếm khoảng từ 5 từ trên xuống để bắt đầu đo. 1 2 3 4 5. Đấy, mình dự đoán con này 245 LD0 S2. Áp này thì đi qua đâu? Chẳng thấy đi qua đâu cả, đi từ trên nguồn thôi, đi từ trên nguồn cấp ra thôi, không đi đâu cả. Đây, tụ này thì đúng từ trên nguồn ra, những con như này mà không có tụ khác thì anh em vẫn sẽ phải đóng lại nhé. Thì anh đo trước
Rồi chuyển sang cái hành vi để đo xem nào. Đây nha, bây giờ em đang đo nhá, xem con thứ 5 từ trên xuống dưới mình vừa đếm nhá, xem đúng vị trí không nhá, xong đo ra nó chập thật không nhá. Con này bẻ bỏ anh em phải đóng lại nhá, vì trên nhìn trên sơ đồ thì có độc một mình con tụ đấy thôi nhá. Nó đi thẳng với sinh nguồn, nó là một cái áp định thiên gì đây trong sinh nguồn, bỏ đi chắc chắn sẽ có vấn đề. Kẹp con dao vì chỗ đây nó có keo nên dùng con dao nhọn để chọc nó đi nhá. Ok anh em nha, bây giờ tiến hành đo nhá. Con thứ nhất này, con thứ hai này, con thứ ba này, con thứ tư này, con thứ năm này. Chọc anh em nha. Ok, con thứ năm chọc vào cho con này nhìn kính cũng thấy nó hơi khác khác này anh em này, kính thì nó cũng hơi xấu xấu này, chỉnh lại cho nét hơn cho anh nhìn này. Đó, trên kính có thấy nó vết này, bệnh nó ở đấy nha. Rồi việc đầu tiên mình sẽ phải đục bỏ nó đi, con này nó có keo nha, với con này phải đóng lại cho nên là anh em sẽ phải làm tử tế nhá, chứ không phải những clip bẻ là được đâu, vì nó chỉ có một mình nó đi thẳng vào cái sinh nguồn, để bắt buộc anh em phải làm cho tử tế. Nhìn vậy thôi nhưng vị trí này nó rất khó làm đấy, nó có keo nó cạnh đi sinh nguồn nên cạo cả đã xuất đi sinh nguồn là vứt đấy nhá. Thay con sinh nguồn này không phải đơn giản nhá, anh em cứ tin thợ bảo thay sinh nguồn thì bản thân mình thay cần vất vả thì đừng nói là thợ nào thay sinh nguồn, không có đâu nhá. Chẳng qua người ta cứ báo chết nguồn cho anh em dễ hình dung, tức là không lên gì là chết nguồn thôi, chứ không phải chết y sinh nguồn, cái này phải rõ ràng nhé. Ok, ở đây xong con tụ nha. Chưa xong hoàn toàn đâu, bên mát đó là vẫn đang lỗi này. Ok, anh tụ đây, anh em nhìn thấy vết cháy kia, thủng một lỗ trên thân nó chưa. Ok, sau khi bẻ xong em xem nó đã trên main em chắc không, chắc thì em kẹp nguồn thử, có thể vẫn lên nguồn bình thường nhưng mà theo mình vẫn phải đóng lại đầy đủ nhé, chứ không phải là cứ bẻ đâu. Sinh nguồn lại có chân trống như thế và lại thông ra con tụ như vậy. Ok nha, đã hết chập nha. Rồi mình sẽ dành kẹp thử nguồn phát đã, xong mình sẽ đóng. Xem nguồn thay đổi chứ nhá, nguồn sẽ còn treo nữa không, nếu nguồn treo tiếp lại là vẫn bên khác, còn nguồn không treo lên được nguồn thì có dòng khởi động thì khởi động thì nó khác nha. Ok anh em thấy dòng về 0.07 đã có dao động bình thường nha, máy đã lên nguồn. Bây giờ ta đóng phải con tụ cho đảm bảo nhá, con tụ như thế anh em không nên bỏ nhá. Hiện tại bỏ thì vẫn mình kẹp thì vẫn lên nguồn đấy, nhưng mà không được bỏ. Quan điểm là không được bỏ những con tụ số lượng nó có hạn, nó chỉ có một mình nó thôi, em không bao giờ phép bỏ nhá. Anh em nào bỏ thì cái đấy thì mình cũng chịu thôi, một số anh em vẫn cứ bỏ đấy, mình thì mình không được phép bỏ, đấy là quan điểm của mình. Này phải làm sạch keo thì và hơi nghiêng nghiêng nên anh em mới nhìn rõ nhé, khó nhìn đấy. Cạo sạch keo xung quanh đi rồi đóng một con tụ khác vào đấy. Đường này cũng không đơn giản, nó không có phức tạp, và vị trí nó hơi vướng mắc cái thành, cần thiết anh em phải cắt cái thành đi. Ca này thì phải nhẹ nhàng mà đóng anh nhé, vì rất nguy hiểm đấy nhé. Nhìn vậy thôi nhưng mà phải đóng thật tinh tế nhẹ nhàng nhé, không phải cứ thế nói đóng là đóng ăn được ngay đâu. Đến chân đây mình thấy lúc bẻ ra cảm giác nó hơi có độ lủng lẻo đấy nhé. Ok, bây giờ mình sẽ đóng tụ mình nhé. Ok, đóng vẫn sẽ tương đối vào đấy nha, rồi đo lại. Hai đầu nó ăn, một đầu có chở, một đầu mát là ok. Đóng này đóng nhanh nhiệt một chút nhá, đóng nhiệt cao là dễ ăn đòn lắm nhá. Nhìn vậy thôi. Ok nghe, bây giờ sẽ đo một đầu. Tràn này nha, đóng tràn này.
Vì cái chân tín hiệu từ đi sinh nguồn đi ra vừa nãy thì nó đã bị ấy rồi nhá, bị hơi lồng lẻng rồi nhá, vì nó nóng quá, bị chập thì nó nóng quá. Mình sẽ cho thêm gia cố mát, thì bên bật đầu là mát thì anh em có thể hàn ra vỏ cũng chẳng sao cả. Nhưng quan trọng là đầu tín hiệu vào đi sinh nguồn của nó không bị gì là được. Ok, hơi nghiêng một chút nhưng mình phải đo lại một phát nữa chắc. Trước khi đóng máy vẫn phải đo lại một phát nữa. Ok, không chập. Hai chân hai bên chỉ số khác nhá, không đúng với chân, không đúng với con mình vừa đo để không đảm bảo không chập với nhau nhá. Em sẽ đo thì đo hai con cạnh nhau chập không nhá. Rồi cho nhận chập nha. Rồi ok. Như vậy là mình đã xử lý xong cái 8 plug này ở đây. Bây giờ mình sẽ tiến lắp máy nhá. Máy chập dòng cao ấy 100% là pin đã hết, tỷ lệ pin hết cực kỳ cao. Máy hơi cởi chuồng một chút, sau đó mình sẽ hàn lại cái đồng này hơi xấu do nói chung cam này mà không cam nhiệt hỗ trợ thì cũng rất chi là khó tìm ra nguyên nhân đấy nhé. Vì nó chạm dòng thấp là một, nằm ở vị trí khó là hai, khó nhìn là hai. Ok, hàn qua lồng thì cho chắc chắn nhé. Đó, về cơ bản thì đã như ban đầu. Ok, thầm máy test lại. Con này đúc cắm sạc lại thấy dòng bất thường là dòng 0.4 là dòng không phải chạm thẳng rồi. Bệnh chạm thẳng là bệnh dễ tìm ra nguyên nhân nhất, không cần thiết bị công nghệ cao có thể sử dụng được. Bệnh như này thì anh em không có đồ chơi thì hơi khó làm đấy. Rồi anh em là cái dáng đầu tư nhé. Rồi test lại đã ok thì mình đóng sau nhá. Không lên nào, thường không lên được pin nào, hết sạch pin là cái chắc. Bắt đầu ăn dòng sạc 0.2 0.5. Ồ, vẫn lên được nguồn anh em ạ. Ok, như vậy đã xử lý xong cây 8 Plus với tình trạng mất nguồn, không biết đem đi sửa hay chưa thì chưa rõ, nhưng trông bên rất xấu nhá. Sao có lên thợ đã kiểm tra chưa sửa chữa gì ạ. Thế là kiểm tra nhưng khó tìm ra bệnh chưa sửa được. Còn bài audio thì đang tự nhiên là về debug, con này chắc lại thay ổ 80% thành công. Mật khẩu bạn này cho xem nào. 070705070707. Ok. Như vậy là em 8 Plus đã sống dậy nhá anh em nhá. Bây giờ đang không nhận sạc cái này. Có thể có pin lỗi nhá, đang không nhận pin nhá. Không nhận pin. Đấy là bị không nhận pin. Rút ra sập. Rồi mình sẽ ấn lại chân pin xem nào, đang mất chân data pin. Bệnh kiểu như vậy. Rồi, cái này chắc mình phải xử lý sau tiếp thôi. Lên sập vào thời gian này lên sập nhá. Đi cho lên nào. Ok anh em, vẫn xử lý bình thường thôi. Như vậy thì còn một bệnh nhỏ nhỏ nữa thôi. Chắc kẹp nguồn nhiều quá chân pin nó bị hắt nên nó sẽ gây ra tình trạng như vậy. Cán sạc mà không báo sạc và sập kiểu như này. Ok, đã lên được như thế thì đã sống cao rồi. Hiện tại mình thấy chân pin có vấn đề, nghi ngờ đấy, nó vẫn nhận pin về báo hình của pin này, nhận thấy không? Ok anh em nhé, tạm thời mình sẽ test lại sạc, xử lý sạc cho cái này sau và xử lý sau nhá. Mình xin phép kết thúc video này ở đây nhá. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi của mình. Hẹn gặp lại anh em ở những clip tiếp theo. Chào tất cả anh em nhé.